cuối cùng cũng hiểu vì sao Triệu Lệ Dĩnh lại nổi tiếng đến vậy. 5 người đàn ông sở hữu khối tài sản tỷ đô đang âm thầm ủng hộ cô. Mối quan hệ của Triệu Lệ Dĩnh được 5 tỷ phú hậu thuẫn, tại sao cô lại được săn đón đến vậy? Gần đây, bộ phim truyền hình mới Hoa Hướng Dương của Triệu Lệ Dĩnh đã chính thức được công bố, do Phùng Tiểu Cương làm đạo diễn. Tin tức này đã gây chấn động mạng, một số cư dân mạng đã tìm lại ảnh của hai người và phát hiện ra rằng người thầy và người học trò này đã quen biết nhau gần 20 năm. Năm 2006, Phùng Tiểu Cương phát hiện ra Triệu Lệ Dĩnh trong một chương trình tìm kiếm tài năng và giờ đây, 20 năm sau, họ lại hợp tác với nhau. Đạo diễn Phùng đã trực tiếp đưa cho cô kịch bản vai nữ chính và nói vai diễn này chỉ dành cho cô thôi. Điều này làm tôi nhớ lại thời điểm Triệu Lệ Dĩnh mới nổi tiếng, có người nói cô may mắn và biết cách lấy lòng. Nhưng những ai thực sự hiểu cô đều biết rằng thành công của cô gái này không hề dựa vào may mắn. Từ một cô gái bình thường ở một ngôi làng quê thuộc Lang Phường, tỉnh Hà Bắc đến một nữ diễn viên hàng đầu trong ngành giải trí, những mối quan hệ và sức ảnh hưởng của cô hoàn toàn là do tự thân tạo dựng. Hôm nay, hãy cùng phân tích lý do tại sao 5 tỷ phú sẵn sàng ủng hộ cô lại đặc biệt chọn Triệu Lệ Dĩnh. Hành trình đến Bắc Kinh của một cô gái nông thôn, cô ấy lấy khó khăn làm bàn đạp dù bị gọi là thô kệch. Xuất phát điểm của Triệu Lệ Dĩnh thấp đến mức khó tin. Sinh năm 1987 tại làng Đại Trường Đình, thành phố Lang Phường, cha mẹ cô đều là nông dân bình thường với thu nhập khiêm tốn. Sau khi tốt nghiệp trung học cơ sở, cô không học tiếp lên phổ thông mà đi làm công nhân tại một nhà máy điện tử địa phương, lắp ráp linh kiện trên dây chuyền lắp ráp với mức lương hàng tháng chỉ vài trăm nhân dân tệ. Khi đó, cô thậm chí còn chưa từng đặt chân lên thị trấn, chưa đừng nói đến việc trở thành một ngôi sao. Năm 2004, cuộc thi tìm kiếm tài năng Yahoo Search Star tổ chức vòng tuyển chọn trên toàn quốc và Triệu Lệ Dĩnh đã đăng ký với tâm thế thử xem sao. Cô không hề được đào tạo diễn xuất và bước lên sân khấu trong chiếc quần jean bạc màu, giọng run run vì hồi hộp khi tự giới thiệu bản thân. Phùng Tiểu Cương nằm trong số các giám khảo và trong khi nhiều thí sinh khác suýt xoa khen ngợi anh, Triệu Lệ Dĩnh lại đứng ở một góc. Đến lượt mình, cô đã khéo léo và điêu luyện thực hiện một cú lộn nhào, một kỹ năng mà cô học được từ các chàng trai trong làng. Chính cú lộn nhào độc đáo này đã thu hút sự chú ý của Phùng Tiểu Cương. Sau này anh nhớ lại, tôi thấy cô gái này có đôi mắt sáng, một tinh thần kiên cường, khác hẳn những thí sinh khác vốn rất nhanh nhẹn. Cuối cùng, Triệu Lệ Dĩnh đã chiến thắng trong nhóm của Phùng Tiểu Cương, ký hợp đồng với một công ty quản lý và cuối cùng bước chân vào ngành giải trí. Nhưng cô không bao giờ ngờ rằng cuộc sống sau cánh cửa đó lại còn vất vả hơn cả làm việc trong một nhà máy điện tử. Khi mới tham gia đoàn phim, cô chỉ được đóng những vai phụ cung nữ, người hầu và các vai phụ với mức lương chỉ vài chục nhân dân tệ mỗi ngày. Có lần, tôi đang quay một bộ phim cổ trang, cô phải nhảy xuống sông giữa mùa đông giá rét. Sau khi đạo diễn hô cắt, tất cả các diễn viên khác đều được trợ lý đưa áo khoác và nước nóng, nhưng Triệu Lệ Dĩnh lại run rẩy trong bộ trang phục mỏng manh, co rúm người trong một góc, không ai chăm sóc hay hỏi han. Một lần khác, khi đang bị treo lơ lửng trên dây, nhân viên không buộc dây cẩn thận, cô ngã từ độ cao 3 mét, chảy xước đầu gối nghiêm trọng. Đạo diễn chỉ nói, nếu cô ổn thì nhanh lên quay phim đi, không một lời quan tâm. Thậm chí còn đau lòng hơn là sự phân biệt đối xử dựa trên xuất thân của cô. Một số bạn diễn đã chế giễu cô, gọi cô là người quê mùa, thiếu tinh tế. Tại các sự kiện, các stylist đã cho cô mặc những bộ váy không vừa vặn, nói rằng dù sao thì cô cũng chẳng bao giờ nổi tiếng được, cứ mặc gì cũng được. Trong một buổi phỏng vấn, người dẫn chương trình đã hỏi thẳng cô nghĩ mình có xứng đáng với nguồn lực hiện tại không? Câu nói ẩn chứa sự khinh miệt, Triệu Lệ Dĩnh không phản bác, chỉ nắm chặt tay và nói, tôi sẽ nỗ lực để xứng đáng. Những năm tháng đó, cô đã nuốt trôi mọi cay đắng. Khi không quay phim, cô sẽ ngồi bên màn hình xem các diễn viên kỳ cựu diễn xuất điền vào kịch bản những chú thích. Bất cứ khi nào có vai diễn đến, cô đều nhận lời, dù nhỏ nhặt đến đâu, dù chỉ là một câu thoại, tỉ mỉ lên kế hoạch trước cho giọng điệu và biểu cảm của mình. Có lần, khi quay Kim Hôn, cô vào vai con gái thứ 3 của Tưởng Văn Lệ. Tuy vai diễn nhỏ, cô đã đặc biệt đến học tiếng địa phương từ những người dân làng lớn tuổi và quan sát biểu cảm của những người phụ nữ trung niên. Ngay cả Tưởng Văn Lệ cũng khen ngợi cô gái trẻ này có tài năng thiên bẩm. Chính tinh thần làm việc không ngừng nghỉ này cuối cùng đã đưa cô đến với ân nhân đầu tiên của mình, Đinh Tử Quân. Đinh Tử Quân, thiếu gia, coi cô như em gái. Khán giả trẻ tuổi có thể không quen thuộc với cái tên Đinh Tử Quân, nhưng trong làng giải trí Hồng Kông, anh chính là một thiếu gia đích thực. Gia đình anh kinh doanh trang sức, sở hữu khối tài sản lên đến hàng tỷ đô. Anh bước vào làng giải trí hoàn toàn vì đam mê và chưa bao giờ phải lo lắng về tiền bạc. Năm 2013, hai người hợp tác trong bộ phim Truyền kỳ truy cá với Đinh Tử Quân vào vai nam phụ và Triệu Lệ Dĩnh vào vai nữ chính, đánh dấu vai diễn chính đầu tiên của cô. Vào thời điểm đó, không ai trong đoàn làm phim lạc quan về Triệu Lệ Dĩnh, cho rằng cô thiếu nền tảng và danh tiếng, không thể đảm đương vai chính. Có một cảnh quay yêu cầu quay dưới nước,
và mặc dù Triệu Lệ Dĩnh không biết bơi, cô vẫn nhảy xuống nước, mặt đỏ bừng, bất chấp bị nước cuốn trôi, không hề kêu dừng lại. Đinh Tử Quân nhận thấy điều này và rất ấn tượng trước sự tận tâm của cô. Anh đã nói riêng với cô, nếu gặp khó khăn gì thì cứ nói với anh nhé. Trong thời gian nghỉ quay, Đinh Tử Quân thấy Triệu Lệ Dĩnh thường ngồi học thuộc lời thoại trong góc, không có trợ lý, chỉ ăn bánh mì. Anh thương hại cô, ngày nào cũng mang cho cô 2 hộp cơm trưa, thậm chí còn cho cô mượn trợ lý riêng để giúp đỡ. Có lần, khi các nhà đầu tư muốn thay thế nữ chính, Đinh Tử Quân đã đập tay xuống bàn nói với đạo diễn, hoặc là Triệu Lệ Dĩnh nhận vai, hoặc là tôi nghỉ việc, cứu cô khỏi vai diễn này. Sau khi phim Chuyện Cá Truyền Kỳ lên sóng, vai diễn Hồng Lăng của Triệu Lệ Dĩnh đã mang lại cho cô chút tiếng tăm, nhưng cô vẫn còn xa mới đạt đến đỉnh cao danh vọng. Biết Triệu Lệ Dĩnh thiếu thốn về tài chính, Đinh Tử Quân đã chủ động giới thiệu cô với bạn bè trong ngành, đưa cô đến nhiều buổi tiệc và giới thiệu cô với các nhà sản xuất, đạo diễn. Đây là em gái tôi, Triệu Lệ Dĩnh, cô ấy là một diễn viên xuất sắc, xin hãy chiếu cố cô ấy. Lúc đó, không ai nghĩ Triệu Lệ Dĩnh có thể nổi tiếng, nhưng Đinh Tử Quân đã không tiếc công sức giúp đỡ cô. Khi được hỏi động cơ của anh là gì, anh nói, tôi chỉ cảm thấy cô gái này chân thành và đáng được giúp đỡ. Có lần, Triệu Lệ Dĩnh đi thử vai cho một vai diễn quan trọng, cạnh tranh với các nữ diễn viên gạo cội, Đinh Tử Quân đã đặc biệt đưa cô đến đó, giúp cô phân tích nhân vật và dạy cô cách giao tiếp với đạo diễn. Sau buổi thử vai, đạo diễn cảm thấy Triệu Lệ Dĩnh quá non kinh nghiệm nên Đinh Tử Quân lại đến gặp đạo diễn, biên tập các clip từ các tác phẩm trước của cô, phân tích diễn xuất của cô từng trang một, và cuối cùng đã giúp cô giành được vai diễn. Sau này, khi Triệu Lệ Dĩnh nổi tiếng, có người hỏi Đinh Tử Quân, chúng ta có nên nhờ cô ấy giúp anh hướng dẫn diễn viên mới không? Đinh Tử Quân mỉm cười nói, cô ấy hiện đang rất bận, không cần làm phiền cô ấy. Mối quan hệ của họ vẫn luôn như anh em ruột thịt. Khi Triệu Lệ Dĩnh kết hôn, Đinh Tử Quân đã đặc biệt từ Hồng Kông đến tặng cô một phong bao lì xì lớn. Sau khi cô sinh con, Đinh Tử Quân đã gửi cho cô một đống đồ dùng cho bà bầu và trẻ sơ sinh, kèm theo lời nhắn, sau này nếu cần gì thì cứ hỏi nhé. Triệu Lệ Dĩnh chưa bao giờ quên lòng tốt này, mỗi lần nhắc đến Đinh Tử Quân, cô đều nói anh là người đã thay đổi vận mệnh của tôi. Có lần, khi một bộ phim Đinh Tử Quân đầu tư gặp khó khăn, Triệu Lệ Dĩnh đã tình nguyện đóng phim miễn phí, thậm chí còn hỗ trợ quảng bá, giúp doanh thu phòng vé tăng vọt. Cô chia sẻ, hồi đó anh Đinh giúp tôi, anh ấy chưa từng đáp lại, giờ tôi giúp anh ấy là điều nên làm. 3. Ngô Kỳ Long, ông chủ tốt bụng, dẫn dắt cô đầu tư. Nếu Đinh Tử Quân mở ra cánh cửa tài chính cho Triệu Lệ Dĩnh thì Ngô Kỳ Long chính là người giúp cô đạt được tự do tài chính. Ngô Kỳ Long trải qua thời thơ ấu khó khăn nhưng sau đó đã tích lũy được khối tài sản nhờ đầu tư, sáng lập nên Strawberry Pictures, một công ty nổi tiếng trong ngành. Năm 2014, hai người hợp tác trong Truyền Kỳ Chuyện. Ngô Kỳ Long là nhà sản xuất và Triệu Lệ Dĩnh là nữ chính. Trong quá trình quay phim, Ngô Kỳ Long đã nhận ra bản chất chân thật của Triệu Lệ Dĩnh. Trong một cảnh quay liên quan đến dây cáp, cô bị ngã từ trên cao, chảy xước cánh tay nhưng vẫn mỉm cười và nói, không sao, tiếp tục quay thôi, mà không cần uống thuốc giảm đau. Ngô Diệc Phàm cảm thấy cô gái này không chỉ chăm chỉ mà còn đáng tin cậy nên đã nói riêng với cô, tôi thấy cô không chỉ là một diễn viên giỏi mà còn có con mắt tinh tường, muốn đầu tư cùng tôi không? Lúc đó, Triệu Lệ Dĩnh vừa tiết kiệm được một ít tiền và không biết gì về đầu tư, sợ bị lừa. Ngô Diệc Phàm cam đoan, tôi sẽ không để cô phải chịu thiệt đâu, thậm chí còn nhờ bộ phận tài chính giải thích chi tiết về cơ cấu cổ phần của Strawberry Pictures, nói với cô, đây là một khoản đầu tư dài hạn, tuy lợi nhuận chậm nhưng ổn định. Cuối cùng, Triệu Lệ Dĩnh đã dùng phần lớn tiền tiết kiệm để mua một cổ phần nhỏ của Strawberry Pictures, trở thành cổ đông thiểu số. Không ai ngờ rằng khoản đầu tư này sau này sẽ tăng trưởng gấp bội. Năm 2021, Strawberry Pictures lên sàn chứng khoán Hồng Kông, giá trị thị trường cổ phiếu của Triệu Lệ Dĩnh tăng đáng kể, giúp cô đạt được sự tự do tài chính hoàn toàn. Có người nói Ngô Kỳ Long đã cho cô ấy tiền, nhưng Ngô Kỳ Long không nghĩ vậy. Nhiều người muốn đầu tư vào công ty tôi lúc đó, nhưng tôi đặc biệt chọn Triệu Lệ Dĩnh vì cô ấy đáng tin cậy và không bị thúc đẩy bởi lợi nhuận ngắn hạn. Sự thật đã chứng minh tôi đúng. Cô ấy chưa bao giờ can thiệp vào hoạt động của công ty và hoàn toàn tin tưởng tôi. Sự quan tâm của Ngô Kỳ Long dành cho Triệu Lệ Dĩnh không chỉ dừng lại ở việc đầu tư. Biết Triệu Lệ Dĩnh có dạ dày nhạy cảm trong quá trình quay phim, anh đã đặc biệt sắp xếp bếp của đoàn làm phim nấu cháo xoa dịu dạ dày cho cô mỗi ngày. Trong những cảnh quay đêm mùa đông, anh sẽ tự tay làm ấm tay cho cô mỗi khi cô gặp phải những vấn đề không hiểu, dù liên quan đến diễn xuất hay cuộc sống. Ngô Kỳ Long đều kiên nhẫn giải đáp thắc mắc của cô như một người anh trai. Có lần, Triệu Lệ Dĩnh bị cư dân mạng chỉ trích vì trình độ học vấn thấp và tâm trạng cô đặc biệt tồi tệ. Ngô Kỳ Long đã gọi điện riêng cho cô để kể về trải nghiệm thuở nhỏ của anh khi bị gọi là ca sĩ hết thời, rằng ý kiến của người khác không quan trọng, hãy cứ là chính mình. Anh còn động viên cô, nếu em muốn tiến bộ, hãy tham gia một lớp học, anh ủng hộ em. Sau đó,
Triệu Lệ Dĩnh quả thực đã tham gia một lớp học diễn xuất và Ngô Kỳ Long thậm chí còn giúp cô liên hệ với một giáo viên. Hai người vẫn là bạn tốt của nhau. Trong đám cưới của Ngô Kỳ Long, Triệu Lệ Dĩnh đã đặc biệt mang quà đến chúc mừng. Vào sinh nhật của Triệu Lệ Dĩnh, Ngô Kỳ Long cũng gửi lời chúc mừng, nói đùa rằng giờ em đã là sếp lớn rồi, đừng quên sếp cũ nhé. Sự tin tưởng và ủng hộ lẫn nhau này đặc biệt hiếm hoi trong giới giải trí phức tạp. Ivy, Vu Chính, viên kịch vàng, đưa cô trở thành ngôi sao. Sự nổi tiếng chóng vánh thực sự của Triệu Lệ Dĩnh gắn liền với Vu Chính. Vu Chính nổi tiếng với việc khuyến khích người mới, một tay đưa các nữ diễn viên như Dương Mịch và Viên San San trở thành ngôi sao. Năm 2012, khi chuẩn bị quay phim Truyền kỳ Lục Trinh, anh muốn tìm một nữ diễn viên kiên cường để vào vai chính Lục Trinh. Các nữ diễn viên tranh nhau vai diễn, từ những ngôi sao đã thành danh đến những diễn viên mới được đào tạo bài bản, nhưng Vu Chính đã đặc biệt chọn Triệu Lệ Dĩnh, người lúc đó còn khá vô danh. Quyết định này đã gây ra một làn sóng phản đối dữ dội. Các nhà đầu tư cảm thấy Triệu Lệ Dĩnh thiếu lượng người xem và yêu cầu Vu Chính thay thế cô. Thậm chí một số thành viên đoàn làm phim còn đặt câu hỏi liệu cô ấy có thể đóng tốt vai chính không. Tuy nhiên, Vu Chính đã bác bỏ những lời phản đối, nói rằng tôi đã xem cô ấy trong Tân Mỹ Nhân Công Chúa. Mặc dù vai diễn của cô ấy không lớn, nhưng ánh mắt của cô ấy truyền tải rất nhiều cảm xúc. Nhân vật Lục Trinh cần một tinh thần bất khuất như vậy. Để chuẩn bị cho Truyền kỳ Lục Trinh, Triệu Lệ Dĩnh đã phải nỗ lực hết mình. Lục Trinh là một nữ quan với nhiều cảnh quay nghi lễ. Cô thức dậy sớm hơn 2 tiếng mỗi ngày để tập đi đứng và cúi chào với một giáo viên lễ nghi, đầu gối sưng tấy và bầm tím. Trong một cảnh quay, cô phải lăn xuống cầu thang, cô từ chối diễn viên đóng thế, thực tế là lăn hơn 10 lần cho đến khi đạo diễn hài lòng. Chứng kiến điều này, Vu Chính nói với những người xung quanh cô gái này nhất định sẽ làm nên chuyện lớn. Sau khi phát sóng, Truyền kỳ Lục Trinh đã đạt tỷ suất người xem tăng vọt, trở thành một hiện tượng phim truyền hình của năm. Vai diễn Lục Trinh của Triệu Lệ Dĩnh từ một cung nữ thấp kém vươn lên thành một nữ tể tướng quyền lực đã gây ấn tượng sâu sắc với khán giả, biến cô thành hiện tượng chỉ sau một đêm. Lượng người hâm mộ của cô bùng nổ, các hợp đồng quảng cáo và kịch bản phim liên tục đổ về. Tại một lễ trao giải, Triệu Lệ Dĩnh khi nhận giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất đã rơi nước mắt cảm ơn Vu Chính. Nếu không có Vu sư phụ, tôi đã không thể có được ngày hôm nay. Trong một cuộc phỏng vấn sau đó, Vu Chính chia sẻ anh đã nhận ra khả năng đảm nhận vai chính của Triệu Lệ Dĩnh từ lâu. Cô ấy rất giống Lục Trinh, cả hai đều vươn lên từ đáy vực, sở hữu một tinh thần bất khuất. Nhiều diễn viên đóng phim chỉ để kiếm tiền, nhưng cô ấy thực sự yêu thích diễn xuất và thái độ đó đặc biệt hiếm có. Sau đó, hai người lại hợp tác trong phim The Palace, Lochinensis, trong đó Vu Chính đặc biệt giao cho cô vai phản diện, Lưu Lệ, để giúp cô thoát khỏi hình tượng đã định. Triệu Lệ Dĩnh đã không làm mọi người thất vọng, thể hiện hoàn hảo sự tàn nhẫn và tình cảm sâu sắc của Lưu Lệ. Có người nói Vu Chính khiến tất cả những người anh ấy đề bạt đều nổi tiếng, nhưng bản thân anh lại nói, tôi chỉ cho họ cơ hội, họ còn nắm bắt được hay không là do chính họ. Triệu Lệ Dĩnh rõ ràng đã nắm bắt cơ hội đó và chứng minh nhận định của Vu Chính là đúng thông qua sự nỗ lực của cô. Mặc dù hiện tại họ ít hợp tác hơn, nhưng mối quan hệ của họ vẫn tốt đẹp. Vu Chính quảng bá phim mới của Triệu Lệ Dĩnh trên mạng xã hội và Triệu Lệ Dĩnh ủng hộ công việc của Vu Chính, cùng nhau đạt được thành công. Phùng Tiểu Cương, người thầy và người tìm kiếm tài năng suốt 20 năm. Trong số những ân nhân của Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Tiểu Cương là người đặc biệt nhất. Anh là người đầu tiên phát hiện ra cô và đã là người thầy của cô suốt 20 năm. Trong cuộc thi Yahoo Search Star năm 2006, Phùng Tiểu Cương là giám khảo. Trong khi các giám khảo khác tập trung vào ngoại hình và xuất thân của các thí sinh, Phùng Tiểu Cương lại chú ý đến Triệu Lệ Dĩnh ở góc phòng, cảm thấy cô có khí chất đặc biệt và đôi mắt sáng, và cuối cùng đã trao cho cô giải quán quân. Sau cuộc thi, Phùng Tiểu Cương đã giới thiệu cho Triệu Lệ Dĩnh rất nhiều cơ hội và thậm chí còn đưa cô đến gặp gỡ các đạo diễn nổi tiếng như Trương Nghệ Mưu và Trần Khải Ca, nói rằng đây là một gương mặt mới đầy triển vọng, hãy dìu dắt cô ấy nhé. Có lần, khi Trương Nghệ Mưu đang quay quảng cáo, Phùng Tiểu Cương đã đặc biệt giới thiệu Triệu Lệ Dĩnh cho một buổi thử giọng. Mặc dù cuối cùng không được chọn, Triệu Lệ Dĩnh vẫn vô cùng biết ơn. Tôi đã rất hài lòng khi đạo diễn Phùng sẵn lòng giúp đỡ một người mới như tôi. Trong những năm Triệu Lệ Dĩnh làm diễn viên quần chúng, Phùng Tiểu Cương luôn để mắt đến cô. Có lần, sau khi xem cô đóng một vai phụ trong phim truyền hình, anh gọi điện cho cô và nói diễn xuất của em đã tiến bộ, nhưng em vẫn cần phải đào sâu hơn vào nhân vật, em không thể chỉ dựa vào tài năng. Anh còn động viên cô, đừng vội vàng luôn tỏa sáng. Những lời này đã trở thành chỗ dựa vững chắc cho Triệu Lệ Dĩnh trong những lúc cô gặp khó khăn. Năm 2025, Phùng Tiểu Cương đạo diễn bộ phim mới của mình, Sao Hoa Hướng Dương Sao, và không ngần ngại giao cho Triệu Lệ Dĩnh vai chính. Bộ phim kể về câu chuyện của một giáo viên nông thôn, yêu cầu các diễn viên phải xuất hiện với khuôn mặt không trang điểm và trải nghiệm cuộc sống ở vùng núi xa xôi. Nhiều nữ diễn viên nổi tiếng đã ngần ngại nhận vai, cho rằng
khá khó và sẽ không thu hút được người hâm mộ, nhưng Triệu Lệ Dĩnh đã không chút do dự nhận lời và xách ba lô lên đường ngay ngày hôm sau. Trong suốt 1 tháng sống trên núi, Triệu Lệ Dĩnh đã dạy học và chấm bài tập cùng các giáo viên địa phương, ăn ở cùng các em nhỏ. Da cô rám nắng, tay cô chai sạn. Khi Phùng Tiểu Cương đến phim trường, thấy cô chải tóc cho các con, ánh mắt anh tràn ngập sự dịu dàng. Anh xúc động nói, anh biết vai diễn này rất hợp với em mà, em có sự chân thành giống hệt nhân vật. Triệu Lệ Dĩnh chia sẻ Phùng Tiểu Cương vừa là người thầy vừa là người cha của cô. Khi cô mới đến Bắc Kinh và không có nơi nào để ở, Phùng Tiểu Cương đã cho cô ở lại xưởng phim của anh. Khi cô bị ốm, vợ của Phùng Tiểu Cương, Từ Phàm, đã đặc biệt nấu canh cho cô và mang đến cho cô. Khi cô gặp khó khăn, người đầu tiên cô nghĩ đến là Phùng Tiểu Cương. Phùng Tiểu Cương luôn coi cô như con gái. Anh nói, chứng kiến cô từ một cô gái nhà quê trưởng thành một ngôi sao lớn cũng giống như chứng kiến con mình lớn lên. Anh vô cùng tự hào. 6. Nhậm Đạt Hoa, người anh ấm áp, yêu thương cô như cha ruột. Nhậm Đạt Hoa là một người anh trai đáng kính trong làng giải trí Hồng Kông, nổi tiếng với lòng trung thành và chính trực. Anh và Triệu Lệ Dĩnh gặp nhau trong một chương trình tạp kỹ. Lúc đó, Triệu Lệ Dĩnh mới nổi tiếng và còn khá dè dặt trước ống kính. Nhậm Đạt Hoa đã chăm sóc cô như một người cha, giúp cô thoát khỏi những tình huống khó xử. Một phân đoạn của chương trình liên quan đến việc sinh tồn trong tự nhiên, yêu cầu người tham gia phải nhóm lửa và nấu ăn. Triệu Lệ Dĩnh, lớn lên ở nông thôn và làm nghề nông, đã tình nguyện nhóm lửa, nhưng không thể nhóm lửa, mồ hôi nhễ nhại. Nhậm Đạt Hoa đã đến và kiên nhẫn dạy cô, trước tiên, hãy tìm lá khô để nhóm lửa, sau đó thêm cành cây vào, rồi mỉm cười nói, đừng vội, cứ từ từ thôi. Đêm đó, khi trời rất lạnh trên núi, Nhậm Đạt Hoa khoác áo khoác lên vai cô và nói, con gái cần giữ ấm. Trong quá trình quay phim, có một trò chơi yêu cầu Triệu Lệ Dĩnh phải nhảy từ trên cao xuống. Cô sợ độ cao và do dự rất lâu. Nhậm Đạt Hoa hét lên từ phía dưới, đừng sợ, anh sẽ đỡ em, rồi dang rộng vòng tay động viên cô. Cuối cùng, Triệu Lệ Dĩnh nhảy xuống, lao vào vòng tay của Nhậm Đạt Hoa, gọi từ dưới lên, đừng sợ, anh sẽ đỡ em, rồi dang rộng vòng tay động viên cô. Cuối cùng, Triệu Lệ Dĩnh nhảy xuống, lao vào vòng tay Nhậm Đạt Hoa, khóc như một đứa trẻ. Nhậm Đạt Hoa vỗ lưng cô, không sao đâu, em rất dũng cảm. Mối quan hệ giữa họ cứ thế trở nên thân thiết hơn, và Nhậm Đạt Hoa coi Triệu Lệ Dĩnh như con gái, hiểu rõ sự phức tạp của giới giải trí. Anh đặc biệt nhắc nhở cô, đừng dễ dàng tin tưởng người khác, hãy đọc kỹ hợp đồng khi ký, nếu có gì không hiểu thì hãy hỏi anh. Anh cũng dặn dò cô, dù có nổi tiếng đến đâu, hãy giữ vững ước mơ ban đầu của mình, đừng kiêu ngạo. Triệu Lệ Dĩnh luôn ghi nhớ những lời này, và mỗi khi gặp điều gì không chắc chắn, cô đều hỏi Nhậm Đạt Hoa trước tiên. Simon Yem cũng thường xuyên tương tác với Triệu Lệ Dĩnh trên mạng xã hội, giúp cô quảng bá các tác phẩm mới, nói rằng diễn xuất của sư muội tôi ngày càng tiến bộ. Có lần, khi Triệu Lệ Dĩnh bị anti-fan công kích, Simon Yem đã trực tiếp đăng bài trên Weibo để ủng hộ cô. Cô ấy là một cô gái rất chăm chỉ, xin hãy cho cô ấy chút không gian riêng. Anh cũng giới thiệu Triệu Lệ Dĩnh đến các nguồn lực ở Hồng Kông, giúp cô mở rộng sự nghiệp. Triệu Lệ Dĩnh cũng rất hiếu thảo với Simon Yem, biết anh thích vẽ tranh, cô đều mang màu vẽ đến cho anh mỗi lần về Hồng Kông. Vào ngày sinh nhật của anh, cô sẽ đích thân nấu những món anh thích. Con gái của Simon Yem rất hâm mộ người nổi tiếng, nên Triệu Lệ Dĩnh đã đặc biệt tặng ảnh và quà có chữ ký cho cô, thậm chí còn chơi đùa với cô. Simon Yem nói, Triệu Lệ Dĩnh giống như con gái ruột của tôi vậy, tôi hy vọng con bé sẽ ngày càng tiến bộ. 7 sự thật về các mối quan hệ của Triệu Lệ Dĩnh không chỉ là may mắn, mà còn là xứng đáng. Có người đã tính toán rằng tổng tài sản của 5 ân nhân của Triệu Lệ Dĩnh vượt quá 10 tỷ nhân dân tệ, khiến họ trở thành những nhân vật có ảnh hưởng trong giới giải trí. Nhiều người thắc mắc tại sao những nhân vật quyền lực này lại sẵn lòng giúp đỡ Triệu Lệ Dĩnh, một cô gái xuất thân từ vùng nông thôn không có xuất thân. Câu trả lời rất đơn giản, không chỉ là may mắn, mà là cô ấy xứng đáng được giúp đỡ. Đinh Tử Quân giúp đỡ cô vì cô chân thành và chăm chỉ, Ngô Kỳ Long đầu tư cho cô vì cô đáng tin cậy và không tham lam, Vu Chính thăng chức cho cô vì kỹ năng diễn xuất tốt và sự kiên cường, Phùng Tiểu Cương coi trọng cô vì cô tài năng và biết ơn, Nhậm Đạt Hoa quan tâm đến cô vì cô tốt bụng và giản dị. Những phẩm chất này đặc biệt quý giá trong giới giải trí đầy biến động. Triệu Lệ Dĩnh chưa bao giờ mưu đồ bất chính và đối xử chân thành với tất cả những người cô làm việc cùng. Đinh Tử Quân đã giúp cô đảm bảo vai diễn và cô đã đền đáp anh bằng kỹ năng diễn xuất tuyệt vời. Ngô Kỳ Long đầu tư cho cô và cô hoàn toàn tin tưởng anh, không bao giờ can thiệp vào hoạt động của công ty. Vu Chính đã cho cô cơ hội và cô đã dốc hết sức mình để hoàn thành tốt từng vai diễn. Phùng Tiểu Cương đã dìu dắt cô và cô đã khiêm tốn học hỏi từ anh, ghi nhớ từng lời khuyên. Nhậm Đạt Hoa đã chăm sóc cô và cô đã đối xử với anh như một người cha. Ngay cả sau khi nổi tiếng, cô vẫn không bao giờ quên những ân nhân này. Khi Đinh Tử Quân gặp khó khăn về đầu tư, cô đã đóng phim không thù lao. Khi công ty của Ngô Kỳ Long cần quảng bá, cô đã chủ động giúp đỡ. Khi bộ phim mới của Vu Chính ra mắt,
cô là người đầu tiên chia sẻ tin tức khi phim của Phùng Tiểu Cương ra mắt. Cô và ekip đã kín chỗ toàn bộ rạp. Khi Nhập Đạt Hoa có sự kiện, cô đều dành thời gian tham dự, dù bận rộn đến đâu. Chính sự cho và nhận chân thành này chính là bí quyết thực sự cho sự nổi tiếng của cô. Giờ đây, Triệu Lệ Dĩnh đã là nữ hoàng rating trong giới giải trí. Với mỗi bộ phim cô tham gia đều thành công vang dội và các thương hiệu cô làm đại diện đều là những gã khổng lồ quốc tế. Vị thế của cô luôn được đảm bảo, nhưng cô chưa bao giờ kiêu ngạo. Cô vẫn tự mình thực hiện các pha nguy hiểm mà không cần diễn viên đóng thế. Cô vẫn thân thiện với người hâm mộ, chào hỏi và ký tặng họ. Trong các cuộc phỏng vấn, cô luôn nhắc đến những người đã giúp đỡ mình, nói rằng nếu không có họ, tôi sẽ không có được ngày hôm nay. Khi được hỏi liệu cô có muốn nổi tiếng mãi mãi không, Triệu Lệ Dĩnh mỉm cười và nói, tôi chưa nghĩ xa đến thế, tôi chỉ cần làm việc chăm chỉ và để thời gian quyết định. Câu nói này phản ánh hoàn hảo những ngày đầu của cô trong ngành khiêm tốn, không tham vọng và chỉ tập trung vào sự nghiệp. Câu chuyện của Triệu Lệ Dĩnh cho chúng ta thấy rằng những mối quan hệ và ảnh hưởng thực sự không bao giờ có được nhờ nịnh hót hay mưu mô, mà phải nhờ sự chăm chỉ và phẩm chất tốt đẹp. Nếu bạn nở rộ, bướm sẽ đến, nếu bạn chân thành, những người hảo tâm sẽ giúp đỡ. Giống như Triệu Lệ Dĩnh, từ một cô gái nông thôn trở thành nữ hoàng rating, cô không dựa vào may mắn, mà dựa vào nỗ lực từng bước một, cùng sự chân thành và lòng biết ơn không lay chuyển. Con đường phía trước còn dài, nhưng tôi tin cô gái tốt bụng và chăm chỉ này sẽ còn tiến xa hơn nữa, bởi vì cô ấy xứng đáng với tất cả những điều tốt đẹp, những tràng pháo tay và hoa.